chống gù đầu lưng, ra rễ, hạ vẹn, bập đọt, đọt mập, to lá, dày lá, mướt lá. Có Coria GF Root 6 phân bón lá NPK. Được sản xuất trên dây chuyền công nghệ hiện đại, nhập khẩu từ Hàn Quốc, mang lại hiệu quả cao nhất sau khi sử dụng giúp cây trồng hấp thu tối đa chất dinh dưỡng, thân thiện với môi trường. Kích thích rễ phát triển mạnh, tránh hiện tượng vàng lá, tăng sức chống chịu với điều kiện thời tiết thay đổi bất lợi. Bung đọt mạnh, mập đọt, dày lá, mướt lá, hỗ trợ ra hoa, cây mập và khỏe, tăng năng suất và chất lượng nông sản, tăng nồng độ và hương vị. Hướng dẫn sử dụng cho các loại cây như dưa leo, bầu bí, dưa hấu, cà chua, ớt, khổ qua, mướp. Để kích đọt, phát chèo, mật đọt, ra hoa, đậu quả, nuôi trái, phục hồi cây, em để chi tiết ở trên màn hình. Giúp bà con vui lòng đọc kỹ hướng dẫn sử dụng trước khi dùng. Mọi thắc mắc bà con vui lòng liên hệ đến số hotline 0776 400038 hoặc truy cập website kỹsuhuy.vn để được tư vấn.